Đây lại thêm một người cũng chở lồng gà đấy. Người này mà đi nhanh một chút là có thể va chạm với cái bác xe ôm Grab đi, gọi là quay đầu xe đấy. Rồi có một cái chợ nào gần đây ấy là từ nãy giờ mình nhìn khoảng chục cái xe có chở lồng gà đằng sau. Ôi đấy, anh này cũng đi rất nhanh này. May anh phanh rúi rúi, không thì không kịp tránh với cái anh chở hàng kia.